Con bên đây ngồi đấy nhá. Có. An toàn chưa? Rồi. Thích không? Chứ anh đang xong. Ừ. Giờ con đi học nha. Có. Con có thích đi học không? Có. Con đến gặp cô giáo thì con đang ạ. Con gặp cô giáo. Em Chào. Chào cô. giáo à. Chào cô. Chào cô Chi. Em chào cô Hằng à. Phải không? Chạy. Bên đi đừng khóc nhá. Sáng nay đừng khóc nhá. Có. Thật không? Nè. Ủa nếu con nói với cô là con ăn no rồi, con không ăn nữa. Con khát nước. Con khát chứ nè? Con gà cư. Nước. Mày cơ. Nước. Đúng rồi, con này cơ là không ai hiểu nhá. Ok. Kem mẹ yêu.